This is the first night of our last Chanchi, the last week of Chan meditation. Đây là buổi tối đầu tiên của cái tuần cuối cùng của thiền thất hè năm này. And therefore, this is our last chance. Đây là cơ hội cuối cùng to work hard, để mà tu hành, hết sức mà tu hành. I thought about starting out with telling you a little bit about the nature of chat. Thầy mới nghĩ là chắc là tối nay mình bắt đầu nói là mình nói sơ về cái thiền, cái truyền thống thiền một tí. You want to translate? Okay, there. Go ahead. It will. Go for it. Tonight is the last night, right? Right. And you can translate in Chinese. No need to do it in English. Sorry, I'm too distracted. Mm-hmm. You know, Shakyamuni Buddha is the founder of Buddhism in the Masaha world. And he became a Buddha because he, through meditation. Thích Ca Mâu Ni là vì Phật ở cõi Ta Bà này mà thành Phật đắc đạo ở đây nhờ thiền. 所以释迦牟尼佛是这个佛教的始祖，他是成佛是靠这个打坐。 After he became a Buddha, he was requested to teach Buddhism to the human realm, to our world, in order to help others become enlightened. 所以当他成佛了以后呢，他就来到这个世界上来帮助大家觉悟. Thì sau khi Đức Phật đắc đạo rồi thì ngài mới mấy cái vị thiên vương mới thỉnh ngài đó, thỉnh cầu ngài đó là dạy để mà cứu độ chúng sanh, giúp chúng sanh đắc đạo luôn. Okay, and that's what he did. Throughout his careers of 50 years, he taught many disciples and helped so many become enlightened. 所以他来到这个世界上教了50年，然后帮助了很多的弟子们觉悟。 Vì vậy sau đó trong cái thời gian 50 năm á, sau khi đã đắc đạo rồi thì ngài Thích Ca Mâu Ni mới dạy rất nhiều đệ tử và giúp họ đắc giác ngộ. So as he was lecturing everywhere in the in this world, trong cái cõi nhân gian này, cái cõi Ta Bà này, ngài thuyết pháp đủ mọi nơi. 所以他在各地呢，讲说法。 And so at one time he was lecturing at Vulture Peak, Mount Gardakuta, whatever in Sanskrit. Ling, I think it's Ling. What's that Vulture Peak? Anyway, there's one of the places where he lectured, and it's a very special place because very hard to access. You must have spiritual penetration before you can get there. Cái chỗ
cái chỗ ngài giảng pháp này rất nổi tiếng là what's the word to speak in Vietnamese? I should have been better prepared. I apologize. Cái như là cái linh hữu cái linh sơn vậy tôi thấy nhớ phải cần thần thông mới tới được, nó khó tới lắm. You can't, there's no cable rides back there, so either you have spiritual penetration or you don't get to listen to the Buddha's sermon. 所以他那时候在那个一个我们不知道那个地名是怎么讲，他在那个时候在那个地方讲经，这个 mountain 一个山上，然后那个时候就是很难听到佛讲法，所以除非你有这个神通呢，才可以听得到。And so he was, his disciple was gathering around him. Thay những cái đệ tử tới đó ngồi. They all sat in full lotus. Ai cũng ngồi kiết già hết. And they eagerly waited for the Buddha to say something. And the Buddha came, sat down. Mọi người ngồi kiết già đợi Đức Phật thuyết pháp. Xong rồi tới phiên Đức Phật ra ngồi lên pháp tòa, ngồi xuống. Ngồi kiết già, xong rồi he held up a flower that was offered to him by a Brahmin, and that's it. 所以他的弟子们呢，都坐在他周围听他讲经，然后就有一个弟子，有一个婆罗门的弟子，就给他了一朵花。And he held up. 然后他就拿在手上，切花，切花。And the Dharma assembly, everyone was confused. No one knew what the meaning of that act. Everything the Buddha did carried the meaning. Trong cái đại chúng không ai hiểu ý của Phật hết đó, tại vì mỗi nhất cử nhất động của Phật đều có cái ý nghĩa. So for him to hold a flower up like this must mean something, and everyone's wondering about it. 所以他讲的整个经都是拿着那一朵莲花，那大家都在想说为什么呢？ Only among them, only Mahakashyapa would have this faint smile on his face. Okay, 言笑。只有这个 Mahakasyapa。 Thì trong cái hàng đệ tử Đức Phật thì có ngài Mahakadipa mới là mỉm cười, thấy như vậy chỉ mỉm cười thôi. And that's what the Buddha declared. Bởi Đức Phật mới tuyên bố. That's what the Buddha declared. 所以只有 Mahakasyapa 言笑一下。 That's why the Buddha declared. What you see in the screen. Thấy trên cái này đó. This is an entry from English Wikipedia. Đây là một cái bài tài liệu từ trên mạng của cái nơi trung tâm mà nổi tiếng lắm. Thường quý vị tham khảo vấn đề gì là cái chỗ này chỗ rất là tốt để tìm những cái tài liệu rất là nổi tiếng khắp cả toàn thế giới này. And it says, the English says, I possess the true Dharma I, the marvelous mind of Nirvana, the true form of the formless, the subtle Dharma gate that does not rest on words or letters, but is a special transmission outside of the scriptures. I entrust this to Mahakashyapa. Okay, don't try to translate this. I have the Chinese for you. Vô有chân法眼藏涅槃妙心实相无相不立言语外教别传我嘱咐架设 Got that?
No, my Chinese is that bad. Translation. You got that? No? No one got it? Oh, shucks. Now I'm in big trouble. I need Chinese. Let me do Vietnamese rồi. Cái tiếng Việt á là nói là ủ ngã hữu chánh pháp diễn là nhãn tạng, niết bàn diệu tâm, niết bàn diệu tâm, thật tướng vô tướng, bất lập văn tự, ngoại giáo biệt truyền. Chủ phu trao cho cái ông ca diếp. Okay. So what does the Chinese say? Chinese says, 无有正法眼藏. I possess this true, the proper Dharma I treasury. Is that what I said? Okay. Ngu hữu chánh pháp nhãn tạng. So it means that I have this proper Dharma, the Dharma treasury, the I treasury. Thì tôi có Như Lai có một cái chánh pháp tạng này. Okay. What is this proper Dharma treasury? Cái chánh pháp tạng này là gì? It is of the wonderful mind of Nirvana. Đấy là cái pháp của niết bàn diệu tâm, có nghĩa là nó nói về cái pháp về cái tâm, cái diệu tâm của cảnh giới niết bàn. Okay, the true form or the formless, sử相, ngũ相. Okay, thật tướng vô tướng. And the reason I bring it up is because it shows to you that the translation is so off from the so-called experts in Buddhism. Lý do thầy đem cái này lên này nói cho quý vị thấy á, nêu cho quý vị chứng minh quý vị thấy đó, cái tri kiến về cái Phật giáo Đại thừa của cái xứ Mỹ này, của những người chuyên môn, ta không hiểu, ta không có. Ta sai lầm dễ sợ lắm. If you translate sử相无相as the true form of the formless, you are a total idiot. Nếu như quý vị một người học giả mà dịch ra cái chữ Hoa mà ra cái chữ Ba, ra cái tiếng Anh như vậy, quý vị hoàn toàn dốt không thể tưởng được. This talks about the real mark and the markless. Okay, so this Dharma here is the Dharma that describes to you the real truth, what the truth looks like. Nói cách khác, cái thật tướng vô tướng này có nghĩa là sao? Có nghĩa là nói là cái pháp này đó, nó diễn đạt cái sự thật trong vũ trụ này. Okay, the truth of this universe, what this Dharma is about. And actually, the truth of this universe here it describes the real what the real truth is. Nó cái sự thật là sao? Cái thật tướng này nó là sao? Và cái thật tướng này thực sự nó là vô tướng. And the real marks of the truth in the universe is that it has no mark whatsoever. Yeah, I try to understand that. Okay.
That's why you're going to have to meditate for the next 7 days to figure it out. Nếu quý vị chưa hiểu thì quý vị cần ngồi thiền 7 ngày nữa. Okay, then you understand. Là quý vị sẽ hiểu. Actually, very unlikely you'll be able to understand it for next 7 years or 70 years. Chứ thật là quý vị mà tu thêm ngồi thiền thêm 7 năm nữa, 70 năm nữa chắc hiểu chưa nổi. My master taught it for he brought it to this country for 70 years now. I can only think of a few people who understand what this means. Ngài Tiến Hóa, Ngài đem cái pháp này qua xứ Mỹ này. Ngài dạy cho đệ tử của Ngài, truyền lại cho đệ tử của Ngài. Đã hơn 70 năm qua rồi. Trong 70 năm qua đó thì có một nhóm người rất nhỏ mà hiểu được cái ý nghĩa của thật tướng vô tướng. Only a handful of people in this country understand the meaning of real mark of the markless. Only a handful of people in this country understand the meaning of实相无相. Only a handful. That's how difficult it is. After 70 years. 所以只有一些人在这个世界上可以了解这个实相以及真正实相无相的实相。When you translate, you don't try to understand. You translate what I say. If you understand, you're in trouble. There's no way for you to understand what I say. So the best way for a translator to function is to translate word for word, as close as possible. That's it. If you interpret my lecture, you are creating an offense. Okay? Thầy dạy học trò thầy, lúc mình dịch phiên dịch là quý vị chỉ dịch từng chữ thôi, đừng có dịch theo cái hiểu của quý vị. Là quý vị không thể nào hiểu được cái lời thầy dạy. Mà nếu quý vị mà dịch nhất định phải dịch theo cái ý quý vị hiểu là quý vị đang tạo nghiệp. Là chết đó. Đó là tạo cái nghiệp của vô minh. You're creating an offense called offense of stupidity. That's why translation is very, very dangerous. Thành cái thông dịch nó nguy hiểm, dễ sợ lắm. Same thing with these people. Giống như những cái người học giả này. They translated this wrong into English. Okay, thành như học giả này họ dịch trật như vậy, họ tạo nghiệp lớn dễ sợ lắm. It's very severe offense to Mahayana. Tạo nghiệp đối với Phật pháp nó rất là nặng. Did you translate? 所以当你翻译的时候，你必须要直接翻。如果你试着要去了解那个翻译的话呢，你就没有办法，你是在造业，所以你必须要一个字一个字的造翻。Did you translate the 实相无相? Only a few people. Okay. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? So anyway, so you in this case here, when you listen to Dharma, that quite often you find yourself not be able to understand. It's normal. Thành là quý vị lúc mà nghe pháp á, rất thông thường nghe những cái chữ mà không hiểu được á, chuyện nó rất là tự nhiên, rất là thông thường, chỉ nghe thôi. So what happens when you don't understand? You listen. That's it. That's all you do. And in the future, you hear about it more and more times, and eventually, sometimes down the future, you'll be able to understand. It takes about a million repetitions before you understand the real mark of the markless. So the translation here of the true form of the formless is total, is sheer nonsense. It's a distortion. It's an aberration, a gross aberration of the teaching. That's why it's an offense.
Thành cái tiếng Anh người họ dịch mấy cái học giả nó dịch ra đó nó hoàn toàn sai lầm. Thành ra họ làm như họ tạo nghiệp lớn rất là lớn lao. OK. 所以说，当你要真的了解无相实相，是要花很久的时间才可以了解。那所以在这边他把它翻译过来呢，其实是有出入的，因为他并不了解。Okay. And moving on to the rest of the translation of this quotation, cái phần còn lại, bù li文字 not dependent on words and language. Okay. Bù li 文字 bất lập văn tự, có nghĩa là không có cần cái pháp này, nó không cần ngôn ngữ. Ngoại trao bế chuẩn transmitted outside of the teachings. 老师是教外别传。教外别传，谢谢你。教外别传，giáo ngoài biệt truyền. What does it mean? 教外别传。入经是教外别传。是什么意思？是什么意思？那文字语言文字讲不通，就是实际的行动来教的。Giáo ngoài biệt truyền, có nghĩa rằng là ngoài những cái giáo lý của Phật giáo mà Đức Phật dạy, chẳng hạn như ngài thuyết pháp, ngài giảng thuyết pháp, ngài nói là đây là bát nhã, đây là ngũ uẩn. For example, what is outside of the teachings? The teachings include the things he talked about, the principles of Buddhism. For example, he talked about prajna wisdom. He talked about the five skandhas. He talked about the mind and so on. Những cái giáo lý về Phật giáo Đức Phật dạy đó, thì những cái pháp môn này đó, nó ngoài những cái giáo lý đó. So this teaching here, he just transmitted to Mahakashyapa, is outside of the teaching, the other types of teaching. Is it clear? 所以他刚刚所教给马哈帕西亚巴的教诲是教里面没有的东西。教理是要说般若智慧，要说五蕴这种的观念。Okay. So this Dharma he just give to entrust to the Mahakashyapa is actually outside of all those teachings. It's separate from those teachings. 是在跟教理之外的东西。Okay, and yes. Is there any Chinese character that you can put on the screen? Yeah, later. I'll be glad to. Okay. I think the Chinese on this page here, you can click on Chinese as the actual Chinese because they have many languages. All right. It's on this page here. You have many languages for this version. Korean don't show the original. But the English version is about it's just incredibly stupid. And if the scholars use this to research, and especially the monks and nuns use this to practice chant, they're in big trouble. And then he said, I'm trusted Mahakashyapa, chủ phu, cha sợ. Nói là tôi giao cho ngài Ca Diếp cái này. So what is Wai Chao? Chao Wai Bế Choạn. Đó là giáo ngoại biệt truyền nghĩa là sao? Yeah. So this types of teaching is separate from the regular Buddhist scriptures. Thành cái phương pháp, cái pháp môn này đó, nó ở ngoài cái giáo lý của Phật giáo.
Okay, không cần giáo lý Phật giáo. You don't need to understand the Buddhist principles in order to learn this particular Dharma door. Is that clear? Thì không cần biết cái danh từ Phật giáo vẫn tu thành pháp này như thường. You can accomplish this Dharma without needing to know all the Buddhist jargon, Buddhist principles. 所以什么是教外别传呢？就是说他所教的东西是跟佛教里面所教的那些教义是不一样的，是分开的。所以你不需要了解那些教义来学这个法。And what is bia truyền và biệt truyền nghĩa là gì? Anyone? When the Buddha spoke Dharma, it's extremely precise. Đức Phật nói pháp, mỗi cái chữ đó đều có ý nghĩa, dễ sợ lắm. Vì bớt một chữ là mất ý nghĩa, thêm một chữ là ý nghĩa nó trật. So if you take out one word, you lose the meaning. If you put in one more word, you are distorting the teaching. So the Buddhist teaching is very, very precise. When it says ngoại giáo ngoại biệt truyền, and khi mà Đức Phật nói giáo ngoại biệt truyền có nghĩa là gì? What does that mean? What is biệt truyền? What does it mean? Biệt truyền nghĩa là sao? Anyone? I just explained to you outside of teaching. Giáo ngoại. Okay. Thầy mới giảng cái việc giáo ngoại có nghĩa là it doesn't. It's parallel to the Buddhist scriptures. Tức cái pháp này nó song song với lại cái pháp của giáo lý Phật giáo, không cần giáo lý Phật giáo. Okay, it's a different path, different Dharma. Biệt truyền nghĩa là sao? No one knows? You practice chant. All of you chant experts, chant students, chant researchers, chant scholars. You don't know what special transmission means. Biệt truyền nghĩa là sao? Huh? Exactly. Mind to mind seal. Biệt truyền này có nghĩa là cái sau này cái danh từ mấy bên thiền tông mới gọi là tâm ấn, truyền tâm ấn. This is what later in a Chan school, the Chinese Chan school. Remember, this happened in India, and the Indian language is different from a Chinese. Thành ra quý vị nhớ cái lời chữ này là chữ bằng chữ Phạn, danh từ Phạn. Thành ra cái cách danh từ họ khác. Sau khi họ truyền cái thiền tông qua bên nước Trung Hoa thì Trung Hoa mới dùng một danh từ khác gọi là tâm ấn. Thì Đức Phật lúc mà ở bên dùng chữ Phạn gọi là biệt truyền. So when he was in India, he originally used the word special transmission, bia truyền, in Chinese. But when they brought the chant to China, then they call it mind-to-mind transmission, mind-to-mind seal. Thành ra sau này khi mà truyền cái pháp môn thiền tông này qua bên Trung Hoa đó, trong Trung Quốc đó, thì mới gọi là tâm ấn. Ok. Cái này là một cái đặc sắc của cái thiền tông. This is a special characteristic, a distinctive characteristic of the Chan school. 所以他在印度的时候是叫别传，但是到中国以后呢，这个别传就是所谓这个以心印心的法门。Okay, any questions? So yes, Vicky. So, Master, does that mean that the mind-to-mind transmission is done without words? That's right. Because it doesn't need any words. Tâm ấn có nghĩa là không cần dùng ngôn ngữ. Doesn't need any language. Anything else? Anyone else? Any other questions? So this is a Chinese right here, somewhere here.
Too many Chinese characters, I got lost. Okay, it's somewhere here. Okay, so you go to the same page. Yeah. Okay. All right. You can raise the screen, please. I'm done with the screen. That's it. And I'm done embarrassing these scholars. Khổ lắm thưa quý vị. Tu mà có những cái tài liệu nó trật rồi là chết ngắt hết. Là tu. Thành là mình phải biết ơn DRBA dịch giỏi. So I remind you that when you practice Mahayana, you need the materials, resources, the instructions. And if these instructions are incorrect, like in this Wikipedia entry here, you're in big trouble. That's why we should be very grateful again. All of us should be very grateful in the English world, speaking world. Should be grateful to the DRBA. They did an excellent job translating everything into Chinese, into English. Okay, up to a certain level, very high level. Beyond that high level, the translation now has problems. Thành ra cái bà Nguyễn Thành họ giỏi lắm, họ dịch giỏi lắm. Tại vì họ có học giả đi học, because the DRBA, they have scholars, they studied Sanskrit, they studied Chinese, and they also have PhDs in English, in literature and everything, so they know the language very well. Plus, they are also enlightened. Thì tại sao dịch bên bà Nguyễn Thành là giỏi? Tại học tiếng Phạn cũng có, tiếng Hoa cũng có, tiếng Anh cũng có. Xong rồi họ tu với Ngài Tiến Hóa, họ đắc giác ngộ luôn nữa. Thành họ hiểu cái pháp là pháp những người giác ngộ, chứ không phải là pháp tầm bậy. Thành họ chính xác lắm. So what happens then, the translation of this part here is very accurate, very good. Okay, up to where they reach the level where the Dharma that Master YongHua explained in Chinese is beyond the comprehension, beyond their samadhi power. That's when they screwed up again. But you don't have to worry about that. That's your children's generation. Not any of you. I don't see how any of you are going to have that problem. That's an insult again. You haven't noticed. Thành ra khi đệ tử Ngài Tiến Hóa giỏi lắm á, thành họ dịch ra tiếng Anh rất là chính xác, thì rất là đội ơn họ chịu. Rồi sau này khi mà tới trình độ cao rồi á, trình độ cao mà dịch những cái lời pháp Ngài Tiến Hóa dạy thì mình Tiến Hóa ra tiếng Anh đó, họ không hiểu, họ dịch trật dễ sợ. Trật một cái như vậy đi là tẩu 2.3 đó. Mấy tụi này không hiểu. Thành cái phiên dịch nó quan trọng dễ sợ. If you use the wrong translation, it could cause a lot of problems in your practice. Okay? Thành như đối với trường hợp đại đa số của chúng ta thì cái trình độ nó không sao, tiếng Anh là đủ. You read the English, it's good enough for almost all of us. Okay? All right. Any questions? No? Okay. All right. Any questions? Ai có thắc mắc gì không? Cô Quảng Ngân. Nhưng mà truyền tâm ấn giống dạng thành sư phụ có truyền tâm ấn cho vị thầy không? Có. Thầy không có ở đó vậy thì biết cả truyền rồi. Rồi bây giờ mình ngồi ở đây mình truyền với thầy đó, thầy mai mốt thầy đã truyền tâm ấn. Không, thầy đâu truyền được đâu mà tôi truyền được. She asked, so this mind-to-mind transmission, this mind-to-mind seal, did Master YongHua transmit to his disciples? I said, yes. I wasn't there, but I know he did. And so he said, will I transmit in the future? I said, I would like to, but I don't know what that is. Nó quên mất rồi. Khó trở, nó đắng cái cổ. So what is this mind-to-mind transmission seal? Cái tâm ấn là sao? This special transmission hoặc là cái biệt truyền này là sao? This mind-to-mind transmission actually also includes a special transmission. Cái tâm ấn cũng có nghĩa là biệt truyền ở trong nó luôn. Biệt truyền có nghĩa là
cái ông thầy á truyền cho từng người. Okay? The special transmission means that the teacher transmits to each individual. It's not like I transmitted to you like this. It's nonsense. Okay, it's only one person to one person. That's why special transmission. Có một người truyền cho người khác thôi, từng người như vậy thôi, thì mới gọi là biệt truyền vậy đó. Tại cái người chọn người đó, truyền cho người này nè, mà không truyền người kia nè. In other words, he chooses to transmit to this person, not that person. 所以这个理性一心的法门呢，是一个特别的法门，就是他选择要针对每一个学生做这个个别的传授。Okay, yes. Huike. Master, so the mind-to-mind seal is for a specific transmission. I mean, it's not just if he reached whatever level Diana or something. It has to be very special, right? So this is special transmission. You transmit it to each person. Okay, you pick a person to transmit it to. What do you transmit? Thành ra mình cái biệt truyền là yes, yeah. The question is, do you have to be a left home person? And the answer is no. You can be a lay person. Có phải người xuất gia không? Thì nó không cần. Cái vì người tại gia cũng được truyền. Yeah. Case in point, the sixth patriarch received the mind-to-mind transmission when he was a lay person from the fifth patriarch. 第六组就是他传授这个心印的法门的时候，他并没有出家。Thì bằng cớ là lúc mà ngài ngũ tổ đó mà truyền tâm ấn cho ngài lục tổ, thì lúc đó ngài lục tổ là người tại gia chứ không phải người xuất gia. There's no discrimination. These people don't discriminate whether you're a left home person or lay person, whether you're tall or short. Không phân biệt cái vị là người xuất gia, người tại gia, cái vị cao hay là thấp, whether you have money or not, hoặc cái vị có tiền. I take that back. Có tiền không? Chắc cần cái tiền đặc biệt thôi. Okay, so there's no such consideration. It's called mind-to-mind seal or mind-to-mind transmission, as the Chinese put it. I심인심. Okay. Okay. Dùng dĩ tâm ấn tâm. So what does it mean? I심인심. What does it mean? True mind. Meaning that the Buddha. This is also a proof that Mahakasyapa is actually a Bodhisattva. According to the scriptures of the Pali people, the Pali text, okay, theo cái kinh điển bên tạng Pali đó, thì các ngài nói là ngài Mahakayip chỉ là A-la-hán thôi. According to Pali scriptures, it is said that Mahakasyapa is but a fourth-stage arhat. That's not correct, based on our Sanskrit scriptures. Thì theo cái tạng tiếng Phạn đó, thì quý vị thấy cái đó nó mình có bằng cớ ngay ở chỗ này nè, là cái đó nó sai lầm. That we have proof right there that Mahakasyapa is a Bodhisattva, not an arhat. Who is a Bodhisattva who took on the appearance of a lowly arhat. Hồi đó ngài Mahakayip là một Bồ Tát xuất thế ra mà giả dạng làm A-la-hán để đi theo hộ pháp cho Phật, so that he could follow the Buddha to help with the transmission of Buddhism.
所以师父说，这就代表说，马哈卡西亚巴其实他是菩萨，不是像这个帕里的这个经文上讲的是说他是四佛罗汉，那他是因为菩萨，然后他跟着佛来帮助这个传授佛法。Okay, so the Buddha, this mind-to-mind transmission, mind-to-mind seal, isim인심, okay, ý tâm ấn tâm, có nghĩa là sao? What does it mean? It means that Shakyamuni Buddha có nghĩa là gì? Có nghĩa là Ngài Thích Ca Mâu Ni Phật. He looked at Mahakasyapa, nhìn tới Ngài Mahakayip, and he saw that he says, okay, I give you this mind-to-mind seal, mới truyền tâm ấn cho Ngài Mahakayip. Okay, so it's one-to-one. Nó Đức Phật đã truyền tâm ấn cho Ngài Ca Diếp thôi. So far so good. 所以就是当这个一心一心的意思，就是说，当这个佛看到马哈卡西亚巴的时候，他就一对一的传授他。Okay, so at that time, this kind of event, this is used in Mahayana. Cái đây là một cái pháp bên Đại thừa mà để xác nhận rằng Ngài Ca Diếp đã đắc giác ngộ rồi. This is a particular event in Mahayana that signifies that from Shakyamuni Buddha, he says, I certify that Mahakasyapa is enlightened. 所以在那个时候，就是说佛等于是说，他证这个马哈卡西亚巴是觉悟了，已经觉悟了。Right. Okay. So later on, Mahakasyapa then pass it on to Ananda. Rồi sau này Ca Diếp mới truyền lại, Ngài Ca Diếp mới truyền lại cho Ngài Ananda, cũng dùng cái tâm ấn này. Mahakasyapa too imitated the Buddha and you gave it mind-to-mind transmission to Ananda. Then Ananda became the next patriarch. 所以马哈卡西亚帕呢，他也就用同样的方式，在证这个一对一的传给这个阿难，那阿难就是变成是下一位祖师。And similarly, there also goes to prove that Ananda is also enlightened and also a bodhisattva. 所以这也就解释说，证明说阿难也是觉悟，而且也是一位菩萨。Cũng tương tự như vậy. Vì cái dữ kiện đó thì chứng minh rằng là Ngài Ananda cũng là một Bồ Tát giả dạng làm A-la-hán. So, in other words, the mind-to-mind transmission seal, nói cách khác, cái tâm ấn này, okay, is a special event that between two enlightened beings. Đây là một cái sự kiện nó xảy ra giữa hai cái vị giác ngộ. Và cái người giác ngộ này, người thầy nói người kia là tôi xác nhận cho ông, cho cô, cho bà là đắc giác ngộ rồi. So it's through this process that this enlightened being, okay, can certify, can provide a seal, a mind seal. The other person, yes, I certify that you are enlightened. 所以这就是说，在觉悟的时候是用这个，在大乘佛法里面是用这种方式来证明，让两个觉悟的人呢，来互相来证明对方觉悟。Any question? So this is a very, very important event. Cái dữ kiện là rất là quan trọng trong Phật giáo. And that's why when someone asks, did Master YongHua transmit it to his disciples? Of course, the answer is yes. Hồi này có người hỏi thầy, Ngài Thiên Hóa đã truyền cái tâm ấn cho đệ tử chưa? Thầy nói đương nhiên là có rồi. Thầy trả lời được. Tại thầy biết là Ngài Thiên Hóa vừa giác ngộ rồi và đệ tử Ngài cũng giác ngộ rồi, thì Ngài phải truyền tâm ấn cho họ, thì nhị tổ mới được làm nhị tổ. So, for example, how dare I say that Master YongHua gave a transmission to his disciples, because I know Master YongHua is a patriarch, and
I know second patriarch, so you cannot become a second patriarch unless Master YongHua says, I give it to you. Yes. 所以我怎么知道说这个宣化上人也有传这个以心定心的法门，是因为我知道宣化上人是已经是觉悟的圣人，那而且我也知道这位第二祖师，所以他不会是成为祖師，除非這個宣化上人已經印心，傳印心法給他。Okay, any questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. Điều mà có thầy, ngài ca diếp là người ngoại đạo mà phải xử Phật gì tâm ảnh chưa? Lúc trước là ngoại đạo, sau này quy với Phật mới thành A-la-hán. And she asked, from her recollection, Kashyapa was an externalist. Why would he receive mind-to-mind transmission? And my answer was because he offered the Buddha the most amount of money. No? Oh. I mean, the Buddha converted him to Buddhism and taught him and helped him become enlightened. That's why he gave the transmission. 所以他会说这个摩诃目犍连已经是觉悟了，为什么佛要传这个印心，选他传这印心法门给他呢？然后师父就说是因为他供养佛，给佛更最多的钱。然后他说哦，不是，这是开玩笑，是因为这个他觉悟了。但以前是一位外道人。哦，他以前是一位外道人。Okay, yes, Alan. Does it create an energetic mark? Does it create an energetic mark? Cái này nó chuyện gì xảy ra? When you do a mind-to-mind transmission, does it create some kind of label says, yeah. I mean, in American way, right? Yeah. Ngoài có cái dấu vết gì không? Thì nói như siêu bị đâu nè. Yeah. Thì ông ngoại có cái dấu gì không? I don't know. I didn't do it, so I don't know. Thầy cũng chưa làm nên thầy không biết. I haven't done it yet. So, I don't know how to do it either. So I don't know. But my guess is that there's no mark whatsoever. Thầy nếu thầy cần phải đoán, nếu ví dụ ép thầy mà bắt thầy đoán, ví dụ đưa cúng dường thầy nói thầy nói con biết mà, thầy nói con biết đi mà, thì thầy phải đoán. Nếu mà ép quá thầy phải đoán. So if you pressure me and you force me to say something, you know, then I would venture to say that it would leave no mark. Because of in the same proclamation, 实相无相, because the thing that is the true marks of the markless. Because by the way, that's how you memorize it. It's true mark, markless. 实相无相 is what you memorize. You don't have to understand. That's it. Sometimes you learn Mahayana, you just memorize these concepts. Don't try to understand. Tại vì cái quan niệm hồi nãy thầy nói đó là quan niệm về thật tướng vô tướng. Cái thật tướng này, cái thật tướng vô tướng là một cặp với nhau, không thể nào có đứng riêng một mình được. Ok, thành ra cái gì học và nhân từ nhiều khi chỉ cần học thuộc lòng thôi, học thuộc lòng thật tướng vô tướng, không cần hiểu. You don't need to understand. It's beyond comprehension. So because of that phrase, 实相无相, the true marks of the markless. It's a mind-to-mind transmission and would have no mark whatsoever. It's a true transmission of the markless. Cái tâm ấn này là cái biệt truyền của cái thật tướng, của cái mà cái tâm nó không có tướng gì. Cái tâm người giác ngộ nó không có tướng. The enlightened mind has no mark whatsoever. That's why it's called markless. 所以他问说，当你有这个
传授这个法门以后，你是身上会有一个像或者是有一个印记吗？那师父说没有，一点像都没有，因为这就真的是所谓的实相无相。Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Vẫn gần tối nay tò mò nhiều quá. Eugene has a lot of questions tonight. Chứ mà ngộ tổ đó xong cái chuyện tâm ấn cho thằng Tú mà chuyện cho tổ Việt Nam. So Eugene now wants to know, since the fifth patriarch, Huike, I think, Huike nhiều, Huike, Wu Zu, so Huike, right? She asked, why is it the fifth patriarch did not transmit the mind-to-mind seal to Sheng Xiu, but only gave it to the sixth patriarch? Tại sao truyền không truyền thần Tú mà truyền cho lục tổ thôi, cho Hệ Năng thôi? Trong đó thần Tú là cái người mà trung thành với ngài Ngũ Tổ, đã giúp đỡ ngài Ngũ Tổ từ đầu chí cuối. While sixth patriarch only came for several months, whereas the Sheng Xiu, which is the teaching monk there for the fifth patriarch assembly, is the one who is loyal and have great contribution to the fifth patriarch. Why did he not receive the mind-to-mind transmission? Tại sao không? Tại sao có bất công như why is it so unfair? 所以他问说，为什么这个怀让祖师第五祖并没有把以心一心的法门传给这个印心给这个神修，那他是他很长的时间的弟子，反而是传给这个慧能。What do you think? Cái mình nghĩ tại sao? Yeah. It's like you have a small company and then make a company bigger, and then you need to appoint a financial manager. You can just put the person who work for a long time if she doesn't have the knowledge. Câu nói giống như có trong hãng vậy, mặc dù người nhân viên này trung thành với mình lắm nhưng đều nó không đủ khả năng là thầy không thể nào tăng chức nó được. This is a very cruel person. He says, just because someone has been loyal to you in your company, doesn't mean you can promote her because she's incapable of taking the company, of doing the task, the work of this, of the next level. So you can't promote this person. She will lose her job too if she does the job. You got that? 所以他说，就好像说这个，你有一个公司，然后你就是有一个员工，就算他对你很忠诚，替你工作很久，但是你有一个新的职位，但是他如果不能胜任的话，你没有办法说，让他做这个职位。老师，这一点我有看法。你的看法怎么样？神秀他还没有觉悟。六祖慧能觉悟了。对。所以他呢，两个人在比赛的时候，他就是说那个神秀他的诗嘛，他就说好像一面镜子这样，我整天呢把它抹擦干净。那么六祖慧能他已经觉悟了，他觉得觉悟之后呢无所得，什么都没有。那么意思是他有两句，后面那两句就是本来无一物，何处惹尘埃。这个就决定两个人的分界线了，所以才写到慧能六祖慧能成绩那个一波。OK。所以不能够公开，公开的时候不能的，一定要被人家那么暗杀或者怎么样。各位听得清楚吗？对，听得清楚吗？一个还没觉悟。You can all hear? Okay. Go ahead and translate. Yeah, I'm not sure. I think she's basically Ru Jing is saying that, in her opinion, she feels that the sixth patriarch was enlightened, where Sheng Xiu was not.
So even though Sheng Xiu has a lot of great merit, has a lot of contribution to the fifth patriarch, but he's not entitled to receive transmission because he's not qualified. Nói cách khác là cô Nhập Thanh cô nói là cái chuyện mà tâm ấn đó, là cái chuyện giữa cái người phải xứng đáng mới được truyền tâm ấn. Có nghĩa là ngài Thần Tú đó, mặc dù công lao rất là lớn, công trạng rất lớn nhưng ngũ tổ rất trung thành ngũ tổ, nhưng đều không đủ cái tư cách để mà được nhận tâm ấn, thành ra không được truyền tâm ấn. Alright, cái nó không có liên quan gì tới công trạng, không có liên quan gì tới cái sự trung thành ấy. Mà cái này là người thầy giúp cho người học trò. In fact, this actually it's an act of help. It's a gift. It says, I certify you as enlightened. That's what it means. Okay, so it's a gift. It's not a you must be worthy of a gift. Phải xứng đáng mới được nhận cái đó. You don't just give it out to just anyone. Không phải ai cũng cho được đâu. 所以师父是说，它其实是这个心印的法门，其实是如同给你一个礼物一样。那你必须要能够获得这个，有这个足够的资格获得它，在这里。Okay, any other question? Ai thắc mắc gì không? Yes, Mary Jo. How many patriarchs have been there since the Mahakashyapa? How many patriarchs? Bao nhiêu ông tổ? Anna asked how many patriarchs since Mahakashyapa? Bao nhiêu ông tổ cho tới từ ngày Mahakayip? From Mahakashyapa is the first patriarch. Mahakayip là sơ tổ. 所以诸祖。Mahakashyapa 是之前有多少个祖师？他问，那师父说 Mahakashyapa 是初祖。And then she transmitted to Ananda, which is the second patriarch, truyền lại cho Ananda là nhị tổ. 然后接下来是阿难是二祖。And he transmitted to Bodhidharma, which is the 28th patriarch. Rồi tới được truyền tước xuống ngài Bodhidharma là tổ thứ 28. 然后传到达摩祖师是第28祖。Okay, and then they transmitted down to Master YongHua, rồi ngài Bodhidharma đem qua Trung Hoa rồi Trung Hoa truyền xuống cho nhị tổ người Tàu cho tới ngài Tiến Hóa. Thì tin là khoảng chừng tổ thứ 44, I think 44, right? Around there. 然后接下来就传到宣化上人好像是44祖。Thì Bodhidharma tổ 28 rồi truyền tới ngài Tiến Hóa là tổ thứ 44 thì phải 44, 45, 43, 45 vậy đó. Rồi ngài mới truyền cho nhị tổ. Còn tất cả nó có khoảng chừng 40 mấy tổ. So in total there's 40 plus patriarchs. So 总共有40几位祖师。Yes, next question. Yes. Individuals are markless, and they only be recognized by someone else who's enlightened, or only enlightened individuals able to recognize each other. So in other words, if the average person walks by them, they're not going to know they're enlightened. That's correct. Mary Jo says that these are the enlightened individuals. The mind-to-mind seal means that they recognize each other. That's correct. And therefore, for us, ordinary people, we won't be able to recognize them at all. Nói cách khác là cô nói là cái tâm ấn này có nghĩa là những người giác ngộ đó họ xác nhận với nhau, chứng nhận cho nhau, thì có nghĩa là người phàm phu như chúng ta đó không thể nào thấy được những cái người giác ngộ đó. There's no way for us to know that these people are enlightened. Chúng ta không cách nào biết là giác ngộ được. Okay, because your mind, our mind has not transcending the marks, attachment to marks yet.
Tại vì cái người phàm phu đó còn chấp tướng. The Chan jargon is called attachment to marks. Cái ngôn ngữ, cái danh từ bên Thiền tông gọi là chấp tướng, chữ xiang, right? So that's why we as we practice Chan the next 7 days, we look at our attachment to marks. Cách khác, trong 7 ngày này tiếp quý vị thiền á, quý vị đang ngồi thiền sẽ thấy là mình đã chấp tướng dễ sợ. You see you attached, you have so many attachments to marks. It's endless. 所以Mary Jo 不是问说，你是不是只有觉悟的人才可以看到另外觉悟的人？那师父说是，那因为一般凡人呢还有执相，所以没有办法看到这个觉悟的人，认出觉悟的人。And actually, only the high-level enlightened people can see it. The low-level enlightened cannot. 所以事实上，反而是觉悟的层次比较高的人才可以看到对方。低层次的觉悟者也是没有办法的。Okay. Any other question? I thắc mắc gì khác? Yes, ma'am. So Buddha had a lot of enlightened disciples, right? So out of all these enlightened people, why just one person didn't practice? Yeah. Question is, the Buddha has so many enlightened people, disciples. Why would he choose Mahakasyapa? Phật có nhiều. Yes, go. 他的问题是佛说，佛有这么众多的这个觉悟的弟子，为什么传给马哈卡西亚法？ Câu hỏi là Đức Phật có nhiều đại đệ tử mà giác ngộ trình độ cao lắm, mà tại sao phải chọn Ma Ca Diếp làm cái gì? I have to ask the Buddha, how would I know? Hỏi Phật cho hỏi thầy trả lời nổi. 要问佛，我怎么知道？ Nice try. You want to get me in trouble? Ví dụ thầy để nói tầm bậy tầm bạ đọa địa ngục. If I give the wrong answer, I fall to the hell. Nói tầm bậy đọa địa ngục à? Let's make a difficult hypothetical. It could be that because for many reasons, có nhiều cái lý do khác nhau. They could have a lot of different reasons. Number one, Mahakasyapa happened to smile, so the Buddha got bored. They said, "Hey, okay, I give it to you." Thì cũng có nhiều lý do. Cái đầu tiên có thể là lúc đó Đức Phật đang truyền pháp rất là long trọng. Mà Ca Diếp là người cứ phè cười mỉm cười, người nói ok ta cho mày, ta đầy mày, đáng tiếc. I'm gonna dump this big job on you as reward for your lack of seriousness. Trừng trị cho nó chừa. Chuyện nào quý vị làm tổ quý vị nó thấy khiếp luôn. Thành bởi từ Ma Ca Diếp làm lần không dám làm nữa. You see? Bằng chứng. So what proof I have? And my proof is that Mahakashyapa did it once, he never did it ever again. Thành bằng cớ thầy là Ca Diếp làm một lần khiếp sợ, không bao giờ dám làm nữa hết. Yeah. Next question. Chinese. 所以师父说可以，有很多原因啊，譬如说，这个他可能觉得马哈卡西亚帕一直在笑，然后他觉得很累了，所以我就把这个这么大的阵地重大的这个任务呢交给他，所以这就你也就看出来说他只笑了一次，也没有再笑过。Okay, anyone else? Thầy con có nghe như một đoạn văn Hải Thiên Hóa giảng là truyền cho Ma Ca Diếp, tại vì Ma Ca Diếp là bị đầu đà bậc nhất, mà truyền như vậy thì cái chánh pháp nó còn trường tồn lâu hơn. Còn nếu mà truyền cho những người khác mà không có thực hành đầu đà thì cái mặt pháp nó sẽ tới rất là nhanh, cho nên cái đó
He says that he heard Master YongHua explain that he chose Mahakashyapa because Mahakashyapa was number one in ascetic practices, and because of his ascetic practices, the Dharma will last a little bit longer. Ascetic practices, cù hận. Ascetic practices. Okay. Nói là ngài tiếng sau ngài phải nhắc lại tiếng Việt là ngài Minh Hóa ngài giảng là ngài Ca Diếp được chọn là tại vì cái ngài Ca Diếp là chuyên môn để nhất về khổ hạnh, thành ra nhờ như vậy là cái chánh pháp được tồn tại lâu hơn. Okay. Yeah. 所以他说，这个佛修选择马哈卡夏巴是因为他的那个修苦恨是第一。And therefore, the proper Dharma will. 所以这个正法会流传的比较久远。久一点。Okay, that's correct. So the message is that in order to help the proper Dharma last longer, stay longer in this world. As long as there are more people practicing the ascetic practices, is very helpful. Nói cách khác là cái việc mà tu khổ hạnh đó, nó giúp cái chánh pháp nó tồn tại. 所以这里就代表说呢，这个只要正法，只要更多人修这个苦恨的话，这个正法就可以继续的流传下去，久远一点。Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? No question? What? Yeah, ascetic practices. Yeah, we write it for you later. Okay, anyone else? So remember, why all this fuss? Tại sao mình nói cái chuyện này làm? Is to tell you that this chant tradition has a very long tradition of accomplished practitioners. Cái này quý vị làm cái gì? Để cho quý vị biết rằng cái truyền thống của thiền tông Phật giáo mình nó có một cái truyền thống rất là sâu xa, rất là lâu rồi, mà đã đào tạo biết bao nhiêu nhân tài đã giác ngộ rồi. 所以以上我们刚刚讲了这么多呢，就是告诉你说这个禅呢，修是有非常悠久的历史。And it has a lot of enlightened masters. 而且有非常多觉悟的这个祖师们。Okay, so this is the Dharma that we're practicing, that Master YongHua, who is a patriarch, brought to this country, and we're practicing. Đây là cái pháp Ngài Tiến Hóa đã truyền vào cái cõi xứ Mỹ này và chúng ta đang tu cái pháp đó. Our chant Dharma. So, Master, since there have been only 44 patriarchs since Mahakashyapa, and it's been about more than 2,000 years or so, that means that even a patriarch that is not in the Saha world can transmit those, the seal to another person. I mean, to a person, to an individual that lives in the Saha world. No, all it means mind-to-mind seal or the mind-to-mind transmission is just a certification that a person is enlightened. That's all it does. It has nothing to do with patriarch. A patriarch is an enlightened person that has a certain responsibilities that the other enlightened beings may not have. Cái tâm ấn không có nghĩa là quý vị chỉ truyền tổ sư không một tâm ấn, chỉ là cái tâm ấn cho người giác ngộ thì được truyền tâm ấn. Rồi người tổ sư đương nhiên là đã giác ngộ rồi, thành cái công việc họ làm nhiều hơn họ khác một tí thôi.
So the patriarchs are the special class of enlightened beings who are carry much heavier burden than the other enlightened masters. 所以这个以心印心的法门，只是一个方式来证明这个修行者觉悟的方法，但是这个祖师们呢，则是不但是觉悟了，而且他肩负着更多的责任。So what does it mean? Nghĩa là sao? For example, ví dụ, a patriarch is responsible for the propagation of the teachings. Cái người tổ sư á, là cái người mà có trách những cái trọng trách á, là phải hoằng pháp, phải loan truyền cái pháp môn, cái Phật pháp. Vì vậy cái công việc nó làm nhiều hơn, nặng hơn nhiều. That's why they have much heavier responsibilities. 所以举例来说，一个责任就是祖师们必须要弘法。Meaning they have to make the teachings available to a lot more people. Có nghĩa là cái việc họ làm á, họ phải đem cái pháp tới rất nhiều người. Okay? Their job, one of the major jobs they have is they make it available to a lot of people, to the Vietnamese, to the Indians, to the reds, to the yellows, and so on. Koreans sometimes. Thành ra nhiều khi mấy cái vị tổ sư là phải truyền hết tất cả mọi người, là phải truyền người Mẹ Tế Cơ, cho người Việt Nam, cho người đàn ông, cho người đàn bà, truyền đủ thứ hết á. Họ phải cái chuyện họ làm phải như vậy, phải để cái pháp nó tới khắp mọi nơi, so they have to make it available everywhere, so that everyone can benefit from it. That's their job, I think. 要让更多的人知道这个佛法，要让比如说不同种族的人。So they preserve the teaching and make it available. I imagine is one of the functions. Thành thầy nghĩ là một trong cái việc trọng trách họ là họ phải bảo tồn cái pháp, rồi xong rồi đem cái pháp ra truyền khắp mọi nơi. Okay, so it's very very important. Without that, we won't be able to have access to it. Không có thì chúng ta không thể nào mà tu được. So part of the second patriarch responsibility, American patriarch, is that Master YongHua taught it in Chinese. Now he's translating, making sure he's translating into English, so that it's available. You see that? That's his job. 所以像这个第二祖师的这个一个工作的责任，就是把这个宣化上人所教导的教义呢翻译成英文，让更多人能够了解。Okay, so that's one job. Okay, whereas the enlightened being is don't necessarily have the same kind of endeavor. Ngược lại, những cái vị giác ngộ khác á, cái công việc họ khác, có thể khác nhiều lắm. Okay. 那觉悟者呢，就并不需要有这样子的责任。I will tell you one thing. There's so many varieties that we don't have enough time to bring them up. Nó nhiều quá thành nói không đủ thời giờ nói. If I give you an example of what happens to enlightened Chan master, thầy cho quý vị một cái ví dụ mà trong cái truyền thống người Thiền tông. In the Chan tradition, theo cái truyền thống người bên Thiền tông, enlightened you become after you receive the mind-to-mind transmission. Sau khi quý vị được nhận cái tâm ấn, được truyền cái tâm ấn. Okay? After they receive the mind-to-mind transmission. So, 吸引之后 ，okay, 觉悟的人 ，okay, in the Chan tradition, they one of the things that they do
most of them would have this sense of responsibility. Thì đại đa số họ là có một cái tinh thần như vậy. They would try to make it their job to transmit the mind seal to the next person. That's what they do. 所以只要受了心印法的人呢，通常都是会传授同样的法门，就是想要找到下一位可以传授这样的法门，继续把它传授下去。Thành cái người mà bên thiền tông đó, mấy ông thiền sư đó, mà khi mà nhận được tâm ấn rồi ấy, thì họ rất nhiều người, đa số họ tìm cách mà truyền tâm ấn cho một cái người nữa. They only need to transmit to one person, they're done. 只要再传给下一个，只要传给一个人，就他们的责任就解了了。So that's why you see these enlightened Chan monks and thành những cái vị thiền sư đó. After they become enlightened, they go and row boats, row. Okay, thành cái gì thấy mấy ông thiền sư mà sau khi đắc giác ngộ rồi, họ làm gì? Họ đi chèo đò, cả ngày chèo đò. Where the patriarch is trying, hey, come and learn. This guy, hey, wanna go across the river? Huh? 所以就是你可以看到，师父就说你可以看到这些觉悟的人，他们有的时候就会开始划船过河来找到这个下一个人，跟祖师们的方式就不一样。祖师们就希望大家能够来听法。So this is in a Chan folklore, there's this enlightened Chan monk, thì có cái chuyện trong cái thiền tông, có cái ông thiền sư đó đắc giác ngộ rồi. He's a Chan monk, received the mind transmission seal. So he said, what am I going to do with my life now? Nhận được tâm ấn mới làm gì bây giờ? So ông quyết định đi làm lái đò. So he decided to become to row boats. Okay, and so he would row the barge from this side the bank to the other side of the river. Từ xưa người ta không có đi phương tiện lưu thông, nó khó lắm, thành ra gặp sông là đi qua khó khăn, thành ông làm cái chèo đò đó, ông chỉ chở người từ cái bờ này qua bờ kia rồi chở ngược lại cái bờ này. Okay, ông làm cái năm này năm nọ. He did it for many years. And he said, wait a minute. I still haven't found anyone worthy yet. Sau bao nhiêu năm rồi chưa kiếm được người nào hết đó. Okay, he's that lazy. Lười đến độ như vậy đó. He's that lazy. He would wait for people to come and say, and for many years, no one came worthy to receive transmission. Rồi biết bao nhiêu năm là ông chèo đò biết bao nhiêu người mà chưa thấy người nào mà xứng đáng nhận cái tâm ấn của mình hết đó. Okay, so he panicked, khiếp quá. Ông sợ quá. He said, I'm not gonna, I will fail my mission. Mình hư chuyện hết. So he went to a famous Chan monk, a famous Chan patriarch. Ông mới tới một cái vị tổ sư về dòng thiền. He said, if you have anyone worthy to receive mind transmission, would you mind sending over to me? Thì cái ông nó mang tới gặp cái ông thiền sư mà ông tổ sư dòng thiền đó, ông nói là này tổ sư, ông mà gặp người nào mà xứng đáng được truyền tâm ấn, gửi người tới cho tôi nghe chưa? Ông biết bao nhiêu người thì gửi cho tôi một người đi. You have so many of these worthy disciples, I just need one, okay? 所以就是说，师父说，像很多那个有一个禅的故事，就是他们会讲说，这些祖师们这些觉悟者，他这个觉悟了以后呢，就要找到下一位去能够传授这个法门。那他就比如说，他就决定做船夫，就每天就划船到这一岸到那一岸，那一岸到这一岸，就划了几年以后，发现说，哎，怎么到现在都还没有找到人可以传这个法门？然后呢，他就会去求当时的一位祖师说，
你如果有任何的学生是值得可以让我能够传授这个法门的话，你一定要来告诉我。So one day, this patriarch here found a Chan student is so hard to teach. The guy would not listen. Rồi ngày kia ông tổ sư thiền này, ông thiền sư này mới tìm được cái đứa học trò đó, ông thiền sinh đó, nó cứng đầu dễ sợ, nói nó không nghe, dạy nó không nghe. So he said, after all these years, you still not enlightened yet. So go over there and cross the river and don't come back. Thì ông mới nói là mày dốt quá, không dạy mày nữa, đuổi tới qua sông, đi qua cái sông phía kia để thăm, không được trở lại. Tới đến cái sông ông thiền sư đó nó thảy nó tới kia. So he sacrificed one of his students, the worst one, sent it to him, to that Chan boat rower, and gave the instruction: you cross that river, you hear? 所以那个祖师呢，有一天就对他就觉得他有一位这个学生呢非常不听话，这个很多年了都没有办法觉悟，然后怎么教他也不听，所以呢，他就有一天就跟他说：“你就去到那个渡那条江，从这个江到那边去渡那條江。” So he hopped on the boat, and ông thiền sinh ông leo lên chiếc tàu, and then so they started talking, kể chuyện với nhau. No, what's your name? Where you from? Ông thiền sư lái đò này hỏi, thưa khách, khách là tên gì, từ đâu đến? Ông nữ kể, tôi hả? Tôi là từ cái chỗ thiền sư Tông Tổ đó, học mấy năm trời rồi. Rồi ông nói bây giờ ông nói là tôi phải đi qua, và ông sai tôi phải đi qua cái sông này. Mới kể hết. So this Chan student told me, I came from the Chan temple there. My master told me to cross the river. That's why I'm here today. 然后他就到了那个河岸边，然后他就跳上了那条船，然后这个船夫就开始就问他说，你是从哪里来的啊？他就说我是在那边在这个修行，然后我的师父叫我来过江。What happened? Gì xảy ra? This Chan monk was so ecstatic. Ông lai sư thiền sư chèo đò mừng quá, mừng hết lớn. You know, he was so happy. 船夫一听呢，就非常非常高兴。He grabbed the collar of this guy. Speak, speak, speak. 然后就抓着他的这个领子，就是说，你说。Cái ông chụp cái cổ áo này, nói đi. Có nghĩa là nói một câu gì để chứng minh là mày giác ngộ tao mới chứng mày được chứ. Ý là như vậy. See, the idea this guy thought this guy is enlightened already. So he said, say something so that I can certify you enlightened. Say something, say quickly. 因为这个船夫以为这个对方已经是觉悟了，所以他很急的说：“你赶快要说些什么，让我可以传这个新印的法门给你。”对呀 ，and the guy never saw this crazy, boat roll before, so he's frightened. What are you doing? Ông khiếp chưa bị thấy người nào muốn khùng như vậy hết. Ông sợ quá, he's terrified. 结果这个人看到他这个样子，怎么这么？ This is my version of the story, okay? It's not quite like that. You need to try this. Cái này thầy kể chuyện theo cái tiếng Việt thôi, chứ còn thì cái câu chuyện trong thiền tông nó khác một tí. I took a lot of liberties, to render it more palatable to the Americans, okay, and the non-Americans. So this guy is terrified, and this guy, the boat Chan enlightened master is so disappointed. He pushed it down off the boat. Cái ông thiền sư ông thất vọng, ông đẩy nó xuống cái sông, mày chết đi, mày phí thời giờ tao. 结果因为那个人看到船夫反应这么大，他非常的害怕，一句话也说不出来。结果那个船夫就
很生气，一手就把他推下船去。And this guy here, as you can imagine, cannot swim. 恰巧呢，他也没办法游泳，不会游泳。Mà có nhân tưởng tượng chứ không phải, ông đã học thiền chứ đâu biết đâu học lội đâu. Anh rớt xuống một cái sợ chết đuối. He's afraid he's gonna drown. 所以他非常害怕他会溺死。So he became enlightened. 结果他就觉悟了。Lập tức giác ngộ ngay lập tức. Nearly became enlightened. Sợ chết quá mà thành giác ngộ. So that's in the chant folklore. A lot of people they face that fear of death, they become enlightened. That's why. Rất trong cái thiền tông rất nhiều người sợ chết mà giác ngộ. But this is a chant story. Many people become enlightened because of fear of death. So this guy here became enlightened, and so he said, help! And the monk, so he picked him up. Cái ông kia mới sợ chết quá mới nói, cứu tôi. Mà sau khi giác ngộ mà kêu cứu tôi rồi, ông này nghe cái âm thanh biết ở cái cha này giác ngộ rồi, anh với đầu lên túm nó lên mà cứu mạng nó. Xong rồi truyền tâm mới không đuổi nó. Xong ông nó bỏ nghề lái đò luôn, không biến mất luôn, tâm mất tích luôn. So what happened is that this guy now recognized because his guy is making sound, he's done with this guy. Okay, so I'm done with you. You know, you waste my time. But this guy started screaming for help. So he heard the sound and said, wow, this guy's enlightened. So he grabbed him up and saved him. Put him in a boat, gave him a mind-to-mind transmission, bring him to shore, gave him a boat, and said, goodbye, I see you later. And he disappeared. 所以他就因为那个人觉悟了以后，他马上就说啊救命啊救命啊救我啊！结果那个船夫呢就想到，哎，怎么有一个人听到一个声音，就把他救起来了，然后就说就发现说，哎，他已经觉悟了，于是就把心印法传给他，然后就很高兴，赶快划到对岸，然后就消失不见了。And so that's why the enlightened monks they do different things. Mấy cái người giác ngộ làm chuyện khác nhau à, you know, you try to understand, you know, but the way I see is that they make sure that the Dharma is transferred to the next generation so that it still exists in the human realm to repay the teacher's kindness, so that teacher's Dharma does not get lost. 师父就说，所以不同的这个觉悟者呢，他们传的方法不一样，但是呢，重点是他们就是自己已经觉悟了，就希望能够传给另外一个人，就让这个法呢还是能够存在在这个世界上。Anh quý vị thấy không? Mấy cái vị giác ngộ đó, họ làm một chuyện thôi là họ kiếm một người thừa kế, họ truyền lại cho người kia để cho gọi là cái pháp ấy, cái tâm pháp đó, cái tâm ấn nó còn tồn tại, có nghĩa là cái pháp mà học được sư phụ của họ vẫn còn tồn tại trong thế gian này, đó là cái quý nhất có thể có. See, in Mahayana, this is the point I'm trying to tell you. Điểm thầy nói là như vậy này. Cái đại thừa không phải số đông. Mahayana is not in the scriptures. 所以这就告诉你说，这个大乘佛法不是在经典里面。Mahayana is in these mind-to-mind transmission, siêu people. 在这个心法里面。Thực sự cái pháp đại thừa đó là nó ở trong những cái tâm của những người được nhận cái tâm ấn, chứ không phải trong sách đâu. It's not in the books at all. And that's why it's critical for these chant masters and to transmit to the seal to the next guy, so that Mahayana chant still is passed on to the next generation. Bởi vì họ mới tìm một người thừa kế để truyền lại cho người ta, để cái pháp nó vẫn còn tồn tại thế gian này.
Đó là chuyện quan trọng nhất của cuộc đời con, chứ không phải nhiều người, mà cái pháp và có người hiểu cái pháp mới là quan trọng nhất. So some of these people, if the patriarch is to make available a lot of people, some other people is to make sure that there's still people who can understand all these scriptures. Without chant, you cannot. Thành ra ngoài nhờ cái thiền tông mới hiểu được cái giáo lý, mà cũng không thiền tông hiểu không được. Thành họ cần chứng nhận những người hiểu cái pháp như vậy. Thành cái chuyện rất là quan trọng. Chuyện coi bề ngoài rất hời hợt, chuyện đứa xong thấy người vô trách nhiệm, không có chuyện gì làm, thì cái chuyện rất là quan trọng. So on the surface it appears like these guys are irresponsible. They did nothing at all, rowing boat all day and singing. Mary, Mary. Okay, so it's so irresponsible, but no, actually doing something very important. They make sure that Mahayana is thoroughly understood by the next generation. Because chant is the most important way to make sure that happens. 所以这个心印法呢，这是重要要传给下一代，重要就是因为是对大乘佛教的传承是非常重要的一个环节，所以感觉上说这些人好像并没有在做任何事情，好像没有做什么重要的事情，但是他们就是每天负责他们的负责性就是能够传承这个心印的法。So now you speed forward. Okay, many years. Cái đi nhìn vào cái tương lai sau này. When Mahayana was transmitted from India to China, okay, there are a lot of scriptures in China already. Sau này đó, khi mà Phật giáo Đại thừa hết duyên bên Ấn Độ rồi mới được truyền qua Trung Quốc, thì lúc đó bên Trung Quốc đã có rất nhiều kinh điển rồi. So a lot of scriptures already. But no one who really could understand what the scriptures meant. Thì hồi đó không có ai mà hiểu được những cái kinh điển đó. No one. They can explain. They can talk about theory, but they cannot recognize what. Họ có thể nói cái danh từ, nhưng điều họ không thấy được cái gì. They cannot recognize the real mark of the markless. Họ hiểu được cái danh từ, ngôn ngữ, nhưng họ không có thấy được cái thực tướng của vô tướng. See that? They cannot recognize it. 所以那些了解经典的人呢，他们虽然了解那个所谓的这个实相无相。这个意思，但是他并没有办法了解这个实相无相。So you may read it. You may read. Let's say you read a Flower Dharma Sutra. Quý vị cầm cuốn sách này đọc kinh, đọc. You read Dharma Flower Sutra, Lotus Sutra. Quý vị đọc kinh. You may explain these things, but you only talk the words. But your mind cannot recognize the real meaning of these words. Quý vị có thể đọc cái kinh được, đọc cái chữ được, hiểu, giảng cái chữ được, nhưng điều cái tâm quý vị thiệt sự cũng thấy được cái thật tướng cái chữ là cái gì. Lúc đó chưa có. Back then, no one was able to do that. 所以就如同你读经的时候，你可以理解那个字义，但是你并没有办法看到它的无相。Because in Buddhism, all the teachings, including my words today, thành ra trong Phật giáo mình đặc biệt chỗ này, thưa quý vị. Unlike the intellectual, the academia thing where you need to you depend on the terminology and the theorems and so on, okay, to build your case. In Buddhism, we don't depend on the words at all. Tại vì trong cái học giả thì người ta cần những cái ngôn ngữ, những danh từ, những cái lý thuyết để họ chứng minh
những cái đời dạy của họ. Bên cái Phật giáo mình không cần như vậy. It turns out in Buddhism we don't need those words at all. Those scriptures are only expedients that points to the real mark or the markless. That's why. 所以这些经文呢，在佛教里面呢，只是一个方便法来指出这个实相与无相。Okay, isn't that beautiful? Quý vị thấy tuyệt vời vậy sao? Buddhism is very profound. They only talk. Even like today's lecture, I talk like this, but I'm trying to point out to you. At least I hope the true mark of the markless. Ngay cái lời giảng của mình là thiền như vậy, cũng là một cái phương tiện thôi để chỉ quý vị thấy được cái thật tướng của vô tướng. Bên Phật giáo mình làm đủ thứ phương tiện để mà chỉ tới cái đó thôi. So in Buddhism we have so many things to do, so many things to arrive at the same thing, to point out to you the real mark or the markless. 所以在就好像我今天在说法一样，跟在佛教里面就是佛法就是用很多不同的方法来够指出这个实相无相。Okay, so far so good. And so when Bodhidharma came, a lot of people knew a lot who can lecture on the on Buddhism. Thời lúc mà ngài Bồ Đề Đạt Ma tới cái Trung Quốc á, thì rất nhiều pháp sư có thể giảng pháp rất là hay, rất là tuyệt vời. They're great at lecturing the Dharma. Fantastic lecturers. 所以当这个And so but he knew that no one could it was worthy to receive the mind seal. Và ngài biết không có ai xứng đáng để mà nhận được cái tâm ấn này hết. Nhớ qua bên Ấn Độ qua tàu thì kiếm cái người thứ nhì để mà truyền tâm ấn cho nó. You remember this Chan monkey, what does he do? He find the next guy to certify, to transmit the mind seal to, but he couldn't find anyone. So what did he do? He sat and faced the wall for 9 years. Vì kiếm không ra người, thành ngồi nơi cái tường đó, nhìn cái tường 9 năm trời. 所以当这个达摩祖师来的时候呢，他找不到人可以这个传这个心印的法门，所以他就面壁坐了9年。And there is a monk called Huike. Rồi có một cái ông sư đó, ông pháp sư tên là Huike. Ông xin tới xin được truyền cái pháp tâm ấn này. He knew about Bodhidharma and he came to Bodhidharma and requested the transmission of the mind seal. Which 慧可就是有一位慧可师父呢，他就找到这个达摩祖师来求这个心印的法门。And of course, Bodhidharma says no. 那当然，达摩祖師就說不能傳給他。Tới xin là Bodhidharma là từ chối ngay lập tức. You're not worthy, không xứng đáng. You're not worthy to receive transmission. 還不夠資格。So he ignored him. Không thèm. And he continued sitting for 9 more years. Tiếp tục ngồi thêm 9 năm nữa. And Huike, in order to demonstrate his sincerity, knelt behind him for 9 years. Ngài Huệ Khả vì muốn chứng minh cái lòng thành tín của mình, thành tâm của mình, quỳ sau lưng ngài Bồ Đề Đạt Ma 9 năm trời. 所以这个达摩祖师就不理他，然后就继续做了9年。那慧可为了证明他的诚心呢，就在他后面跪了9年。And it's such a beautiful story. Cái câu chuyện nó tuyệt, nó thú vị lắm, tại vì because he knelt for 9 years behind this guy who meditated for 9 years, his mind calmed down.
vì phải quỳ sau lưng ông này 9 năm trời, không có chuyện gì làm nữa. Rồi tâm tự động nó lắng xuống. Okay. His mind calm down. 会可能因为在他身后跪了9年，于是他就平静了非常多。You know, it's like I give you the analogy for you. For example, if it were you, you sit there, you stand behind, you sit there, you kneel behind this guy, you're waiting to be taught. Nhà quý vị ngồi đó, nhưng trường hợp quý vị đó là ngồi đó không, ngồi đó xong quỳ xuống quay tới đợi lúc chừng nào ông mới dạy mình ha, chừng nào ông mới dạy không? Chỉ mình, why is it teach me? Why is it? I'm so sincere. How much longer do I have to sit? Cái đó mình thành tâm như vậy, mình lái xe tận tốn nửa tiếng đồng hồ tới cái chùa này mà ngồi đợi hoài á, mà ông vẫn chưa dạy như thế. Yeah, I spent half an hour driving here and he still hasn't taught me yet. How much longer? And your mind goes to get crazy like that. You say, if he doesn't teach me anything, very soon I'm going to quit. Tôi đợi chừng lâu thế tôi có đợi hỏi đó. And you see, and then after a while I say, my God, I'm so hungry. Maybe I should go get some in-out burger. Xong rồi lúc cái bụng nó đói rồi mới nói nó đói bụng quá. Thôi chắc mình tới mình mua cái burger mình ăn rồi. By the way, I do have in-out burger. I'm available. Or Burger King. So all these thoughts, he's pulling things, but then he says, but if I leave him, he might decide to transmit it, and I won't be here. Rồi mà nếu mà sợ, nếu mà bỏ đi rồi ông truyền một cái thì mình lợi chứng đòn. Thành nhâm đi. So he doesn't dare go away. So he's you know, he wants to do something with it. No, let's wait a little bit longer. And what happened is that all these false thoughts, they happen in his mind like it's happening in your mind. Is the same exact thing. Quý vị thấy cái thiền như vậy đó, là những cái vòng từ ông Huệ Khả này là nhảy tưng, cái gì cũng nhảy tưng nó óc cái gì vậy thôi. What do you do? You continue sitting. You don't do anything. Don't get up and drive to In-N-Out Burger. Go to Burger King. Ok, thành cái gì những cái tư tưởng lúc ngồi thiền á, nó khởi lên đó, đừng có làm gì hết. Don't do anything. That's all you have to do. That's the only thing that Huike learned from Bodhidharma for 9 years. 9 năm trời đó, ngài Bồ Đề Ma chỉ dạy ông một chuyện thôi, ngồi đó con, đừng có làm gì hết. Isn't it fascinating? As instruction is that just kneel there, don't do anything for 9 years. 所以师父说，就是举这个例子跟你说，就是当慧可坐在后面的时候，就如同你想说，假设你跪在这个人的后面，然后你一开始就会很急躁啊，心里面会有很多想法啊，想说我要跟这个人学，我很诚心要跟这个人学，然后一直不断想说他到底什么时候会教我，他到底什么时候会教我，什么时候我才可以学得到，然后就这样一直坐在那边跪了很久以后呢。然后你就开始想说，我好饿哦，我是不是应该要去买一个汉堡来吃啊？是要去 Burger King 啊，还是 In-N-Out？ 是要去 In-N-Out 买汉堡来吃呢，还是要去 Burger King 买汉堡来吃？然后呢，但是呢，你又怕说你站起来呢，他没有办法这个怕他突然教你就失去了这个机会，所以呢，你就一直就跪在那。所以师父就说，这就是给他的指示，就是你就是跪在那，不要动，不要去跟随着你的妄想，不要想说我就站起来开去In-N-Out买这个汉堡来吃。It's fantastic because that's what you do when you meditate. You have all these thoughts in your little brains. You do nothing. That's what Chan is. You wait until they die. You don't do anything until they go away. The next one will come. You wait until they go away. It goes away. And the next one, and next one, next one. Pretty soon, your mind empties out. Cái thiền nó dễ thưa quý vị. Quý vị ngồi đó, cái tư tưởng nó khởi lên, đừng có làm gì hết. Cái tự động nó đi.
tư tưởng nó gì nó khởi lên, mình không làm nhé, nó đi tiếp, thành cứ tiếp tục từ từ hết vọng tưởng tới vọng tưởng khác nó khởi lên, mình nó chết, nó khởi lên nó chết, rồi rút cuối cùng cái tâm mình nó vẫn không còn cái vọng tưởng gì hết, trống cống mà, the mind becomes empty itself out. You don't have to do anything, không cần làm gì hết. That's chat. 所以这就是禅，就是你要不要采取任何行动，一直等到这个妄想自己消失。And then when the time was right, then Bodhidharma saw the Huike was ready to be taught. Rồi Bodhidharma thấy là Huike đã chín rồi, cái tâm nó lắng rồi. He saw that Huike's mind is so empty. He says it's ready for the next step. Thì tổ Bodhidharma mới thấy là cái tâm Huike này nó vắng lặng rồi, thành có thể dạy được rồi. Còn nếu mà chưa dạy trước, chưa dạy được, chưa truyền tâm ấn được, so that's why until then it's premature to transmit the mind and mind seal to him. So he says the time is right, so he turned around and pretended to talk to him. But actually he began his teaching. Rồi mới quay trở lại, bắt nó được 9 năm trời, thì tâm nó lắng xuống. Khi nó lắng xuống rồi đó, thì mới quay trở lại. Viện cớ nói này nó cộc cằn rồi đó, thì ra bắt đầu coi thử mình cọc của nó có phản ứng gì không. So the first thing he did, you guys know these Chan monks are very devious. He turned around and said, "What are you doing here?" Cộc cằn, you know, he showed his temper. Chan monk sitting 9 years, you still angry? What kind of Chan monk are you? Thì cái người thường như quý vị, any of you, like Nancy said, what kind of Chan monk are you? 9 years facing the wall, you still angry like hell. But, right? I'm leaving. I'm so disappointed at you. Cái người thường người ta nói trời ơi, ông sư này mà 9 năm trời mới con cọc như vậy, mình phí thời giờ cuộc đời mình bỏ đi cho rồi, đúng không? 所以当这个达摩祖师呢看到慧可呢，他的这个妄想渐渐没有了，于是呢他就转过身来，决定开始这个教慧可跟他说法。然后他就说，他第一句话就说，那你为什么还在这里？ He's very angry. 然后就非常的生气。 And typically, typical person reaction will be, you are a meditator and you're so angry, my God. You don't know meditation. 那师父说，一般人呢，通常听到这句话呢，就会觉得说，哎，你是祖师在这边做了这么久了，怎么还这么生气？然后非常的失望，就离开了。But Huike was unruffled. Để Huike không có phiền nào tí nào. Thì lúc đó tổ sư Đạt Ma biết nó dạy nó được rồi đó. And that just tells you that you constantly test it. Là quý vị biết tu thiền là vì thử thách nhiều dễ sợ. 9 năm trời mới thử một lần. He made him wait for 9 years before he gave him the test, the anger test. 所以，但是慧可呢一点都没有被骚扰到，一点都不觉得失望。那师父就说，这是他给他的这个9年来给他的第一个考验。And because Huike passed, that's why he taught him how to what to do to go to the next step. Thì vì Huike đã qua được cái thử thách, thành ngài Bodhidharma mới dạy cái phương pháp thiền cho Huike. 所以这个他看到他通过了第一个考验呢，他就开始教他。Okay, and that's so you can see that the instruction was not very long. Quý vị thấy đợi 9 năm trời được dạy tí xíu là xong. It takes a few moments to teach you how to do it. 并没有花太多的时间，只要
花一下子就教他，给他这个正确的指示。And he taught him that's how he certified Huike to be enlightened. Rồi sau đó mới xác nhận là nó giác ngộ. 很快就证这个慧可已经觉悟了。Okay, so in summary, anh nói nó tóm lại là you in order to open your wisdom, you need to meditate. Your true wisdom, you need to meditate. Nói cách khác, quý vị muốn mở cái trí huệ chân chính của quý vị thì quý vị phải thể thiền mới mở được. That's the only way known to mankind. Cách duy nhất mà muốn mở trí huệ của quý vị sẵn có đó là phải thiền. Cách phương pháp lẻ nhất, the fastest way to unfold your inherent wisdom is chant. And it could happen any moment. Cái thiền tông đặc biệt cho đó, nó bất cứ lúc nào quý vị cũng có thể mở được cái trí huệ này. Any moment. When you're ready. It only takes. That's it. 所以你要开智慧，要觉悟的话，这个禅修是最快的方法。Do you see? So Huike did not give up. Thành ra cái bài học này là sao? Ngài Huệ Khả đó không có bỏ cuộc. For 9 years, I assure you, he has at least 10 million thoughts. That's quit. He said, no, let's hang on. 9 năm trời là biết bao nhiêu tư tưởng là bỏ cuộc. Trời ơi, sao mà mình dài dữ vậy đó. Đủ thứ hết, lý do để bỏ cuộc mà không bỏ cuộc. Vì vậy mới được giải. And because he did not give up, that's why he was taught the secret of chant. 所以慧可，因为他没有放弃，因为我相信他在这9年呢，一定有很多这个我要放弃的念头，但是他没有放弃，所以他在最后呢就觉悟，知道这个禅的要诀。Okay, any final questions? Ai thắc mắc gì không? Time is up. Yes. So the light transmission, more than just a confirmation of the person is God, it's actually teaching, bringing that person up to that level. No, just a certification. Cái tâm ấn chỉ là chứng nhận là ông giác ngộ rồi, cô giác ngộ là xong. So, yes, I certify you enlightened. That's it. 所以问题是说，以心一心是只是证明呢，还是帮助那个人能够证到觉悟？是不是说没有，只是当那个人觉悟以后证明他的法门。Next question. Any other question? No? Okay. Then good night, everyone. Không hỏi thì that's it for tonight. Thì tối nay là nói xong rồi đó. 6 more times, that's it. Okay, prepare your questions. Còn 6 lần nữa thôi là hết rồi đó. Okay, no more chances. Thank you, everyone. Good night.